cú sốc thứ 6 của mình á, đó là khi mà bạn đến Nhật mà bạn muốn tìm nhà á, mà bạn không cầm trên tay cái điện thoại để dò Google Maps hay là dò Apple Maps á, iOS Maps á, là các bạn không tài nào có thể tìm được nhà. Bởi vì ở Nhật á, thông thường là họ không có ghi số nhà, không có số nhà đính ở trên mỗi cái cửa nhà đâu, mà thường thường là ở cửa nhà sẽ để một cái bảng tên của chủ nhà. Thì thường thường á, những cái tên, những cái không phải tên mà là cái họ, ví dụ như Tanaka, Sato, thì khi mà bạn đi ở Nhật đó là các bạn thường sẽ thấy là có một cái bảng ghi tên của chủ nhà chứ không có số nhà. Nên nếu mà các bạn đi trên đường mà không cầm trên tay Google Maps á, thì rất là khó để tìm nhà luôn. Thì ở Nhật á, địa chỉ của bạn á, là thường là nó sẽ ghi ngược lại với Việt Nam. Ở Việt Nam á, là địa chỉ của chúng ta sẽ ghi từ cái nhỏ nhất đến cái lớn nhất, có nghĩa là từ cái địa chỉ nhà, cái đường, rồi cái khu phố, rồi đến cái quận, vân vân. Thì á, khi mà ở Nhật á, thì nó lại ngược lại, tức là từ cái thành phố, rồi cái quận, rồi cái huyện, rồi cái phường, rồi cái khu phố, rồi mới tới cái đường, rồi tới cái nhà. Thì á, khi mà ở Nhật á, cùng lắm là các bạn đi trên đường các bạn chỉ thấy được là ở những cái cột điện á, thì cùng lắm nó chỉ ghi đến mức là cái khu phố thôi. Thì mình nghĩ là cái khu phố ở Việt Nam nó sẽ khá là tương tự với cái Chome của Nhật á, thì nó chỉ tương tự như vậy thôi. Ví dụ như mình ở Chome số 2 thì các bạn đi tìm nhà mình thì các bạn chỉ thấy được cái cột điện ghi 2 Chome thôi. Còn nếu mà các bạn không sử dụng Google Maps, không biết địa chỉ của mình á, thì cực kỳ khó để tìm đúng được nhà của mình, bởi vì nó không có ghi cái số nhà ở trên mỗi nhà. Mình thấy là cái đó cũng khá là phiền. Tuy nhiên á, thì cái hệ thống bản đồ á, người ta cập nhật rất là tốt luôn. Nên ở Nhật á, các bạn đưa địa chỉ nhà là lúc nào nhân viên bưu điện hay là nhân viên giao hàng đều có thể tìm được nhà bạn. Mình thấy là cái đó rất là hay về công nghệ kỹ thuật của họ. Họ cập nhật rất là tốt, chứ không phải là như mình nhiều cái giống như là khi mà phát sinh ra những cái ngôi nhà mới thì chúng ta sẽ có bắt đầu các thể loại như sẹt 2, sẹt 3, sẹt 4, sẹt 5, sẹt 6, và vào hẻm rồi vào hẻm rồi vào hẻm, rất là khó, và thường là nhiều khi không tồn tại trên map luôn, nên đi kiếm không có ra. Nhưng mà người ta cập nhật liên tục mà, vì vậy nên cho dù là các bạn ở trong sâu cùng ngõ hẻm nào á, thì khi mà các bạn cung cấp địa chỉ nhà luôn luôn người ta sẽ tìm được nhà bạn. Thì mình thấy cái đó rất là hay ở Nhật. Cái điều sốc tiếp theo của mình á, đó là việc đi xe buýt. Đi xe buýt ở Nhật á thì cực kỳ văn minh, cực kỳ lịch sự, cực kỳ thích luôn. Thì cái việc mà đầu tiên khi mà mình cảm thấy hết hồn khi mà đi xe buýt ở Nhật á, là khi mà gần đến cái trạm mình muốn xuống á, thì mình nhấn chuông. Và mình để ý là thấy có rất là nhiều người khi nhấn chuông rồi cứ ngồi yên một chỗ. Ở Việt Nam á, khi mà bạn muốn xuống xe buýt rồi thì bạn phải tự giác đi sát lại cửa, rồi sau đó bảo là cần xuống. Chứ nếu mà bạn ngồi tại chỗ đợi người ta dừng rồi bạn mới hớt hải chạy xuống á, là thế nào cũng bị la, thế nào cũng bị chửi. Đi xe buýt Việt Nam là nghe ăn chửi hoài luôn. Nhưng mà ở Nhật hoàn toàn không phải như vậy. Khi mà bấm chuông rồi á, thì xe sẽ thông báo là sẽ dừng ở trạm tiếp theo, và khi mà dừng ở trạm đó thì xe sẽ dừng đợi bạn tha hồ từ từ thông thả từ cái chỗ ngồi của bạn đi từ từ ra cửa và xuống xe. Rồi sau đó thì bác tài sẽ cảm ơn bạn và sau đó thì mới đi. Rất là dễ thương luôn. Ở Việt Nam rất là khó những cái chuyện đó, cho dù là bác tài dễ tính đi nữa thì thường họ cũng sẽ nhắc mình là hãy đi ra cửa trước rồi xuống. Lúc nào xe buýt ở Việt Nam thì cũng khá là gấp gáp. Còn ở Nhật thì không có, mình thấy là rất là tốt luôn, bởi vì thường sẽ có, ví dụ như chúng ta đi mang theo hành lý hoặc là không mang hành lý cũng vậy, rõ ràng là xe đang đi và xe dừng bất ngờ mà mình đứng sớ đó ngay cửa thì rất là dễ té. Ở Nhật thì không có, bạn cứ bấm chuông rồi khi nào bác tài dừng hẳn rồi á, thì bạn hãy xuống xe, rất là dễ thương. Thì mình rất là thích cái đó về xe buýt của người Nhật. Thêm một cái chia sẻ nữa cho những bạn nào sang Nhật mà thường xuyên sử dụng xe buýt á, thì thông thường về thể loại xe buýt á, thì mình thấy là có 3 loại chính. Một loại á, là đi miễn phí, một loại á, là bạn đi bao xa cũng tốn bao nhiêu đó tiền, với một loại là cái phí đi xe buýt nó sẽ tùy theo cái quãng đường mà bạn đi. Thì với cái loại thứ nhất, xe buýt miễn phí á, thì có loại xe thì lúc nào cũng miễn phí, thường là nó do một cái công ty nào đó tài trợ. Ví dụ như là xe buýt đi từ trong trạm, từ trong ga tàu đến một cái công ty hay một cái siêu thị nào đó thì thường á, là nó tài trợ. Giống như những bạn nào ở Việt Nam thường hay đi siêu thị Aeon Mall á, thì thường á, là xe buýt được tài trợ. Luôn luôn là siêu thị nó sẽ tài trợ cho những cái chuyến xe buýt đó để thu hút nhiều khách hàng hơn. Bên cạnh đó thì có những cái chuyến xe buýt miễn phí khác, thường là miễn phí vào những ngày thứ Bảy, Chủ nhật. Tức là vào những ngày mà người ta rảnh rỗi, người ta ra đường á, thì xe buýt sẽ miễn phí để giảm thiểu bớt những người mà sử dụng xe cộ ngoài đường. Đi xe buýt miễn phí á, thì khá là dễ nhận ra. Nói chung là bạn đi lên cứ nhìn theo người ta, thấy người ta không quẹt thẻ. Thường là đi xe buýt á, thì các bạn
nhanh gọn nhất là nên trả tiền bằng thẻ Suica hoặc là Pasmo. Còn nếu như mà không có thẻ thì cũng dĩ nhiên là có thể trả bằng tiền mặt, nhưng mà nó không tiện bằng bạn quẹt thẻ 30 giây rất là nhanh, không tới 30 giây nữa. Thì các bạn cứ quan sát người khác, thấy người ta không nhập thẻ thì biết, hoặc là đi lên các bạn thấy là cái thường khi mà bước lên xe buýt á, nó sẽ có một cái quầy hay là một cái máy gì đó hiện lên cái chỗ ghi cái vẽ cái màu xanh xanh, thì bạn biết bạn nhập thẻ vào. Thì nếu mà lên một số xe buýt mà các bạn không thấy cái máy đó thì các bạn biết là xe buýt này là xe buýt miễn phí. Rồi cái loại xe buýt thứ hai á, là cái loại mà bạn đi bao nhiêu cũng tốn bấy nhiêu. Thì các bạn đó là luôn luôn bạn sẽ bước lên bằng cửa trước và xuống bằng cửa sau. Thì bạn bước lên cửa trước là sẽ thấy cái máy đó rất là rõ và bạn dập. Thì cho dù bạn đi ngắn hay đi dài bạn cũng phải dập bao nhiêu đó tiền thôi, thì vừa dập thẻ là nó tính tiền cho bạn liền. Rồi khi nào xuống thì bạn cứ bấm chuông rồi đi xuống bằng cửa sau. Còn đối với cái loại xe buýt số 3 là khi mà bạn nếu như mà bạn đi ngắn thì trả tiền ít, nếu bạn đi dài thì trả tiền nhiều á, thì cái loại xe buýt đó luôn luôn lên bằng cửa sau và xuống bằng cửa trước. Thì khi mà xe buýt đó đi ngang qua là bạn biết liền là nó sẽ vẽ những cái biểu tượng rất là rõ, ví dụ như mũi tên đi lên ở cửa sau và mũi tên đi xuống ở cửa trước. Thì khi mà gặp cái loại xe buýt đó thì bạn đi lên bằng cửa sau, bạn dập thẻ, thì lúc đó dập thẻ không có tính tiền bạn mà nó sẽ cho bạn một cái mã số. Ví dụ như quẹt lên thì nó sẽ báo liền lên trên màn hình là có mã số 1, 2, 3, 4 chẳng hạn. Thì khi nào mà tới trạm bạn xuống, bạn bấm chuông rồi sau đó sẽ xuống bằng cửa trước. Điều bất ngờ số 8 của mình á, là ở Nhật á, đạo Chúa đạo Phật rất là nhiều và luôn luôn sẽ có người truyền đạo đi gõ cửa nhà bạn vào mỗi Chủ nhật. Không chỉ riêng mình mà rất là nhiều bạn giống như mình cũng bị làm phiền như vậy. Và những người đi truyền đạo họ rất là vững tin và rất là kiên trì, giống như là phải truyền đạo đến cùng cho bằng được mới thôi á. Họ rất là dai dẳng luôn. Và mình rất là bất ngờ, bởi vì thường á, người Nhật họ rất là nhẹ nhàng, từ tốn, không có kiểu mà lôi kéo người khác như vậy. Nhưng mà các bạn, mình nghĩ là chắc là do họ quá sùng đạo chăng. Thì có rất là nhiều người như vậy. Mới đầu mình sang á, thì bắt đầu sẽ có những người đạo Chúa sang giới thiệu cho mình. Thì ban đầu mình giống như là mình muốn là tôn trọng đạo của người ta, vì vậy nên người ta giới thiệu như thế nào thì mình cũng nghe, chịu khó lắng nghe như thế nào. Thì ở Nhật các bạn nên biết là khi mà người ta giới thiệu cho các bạn cái gì mà bạn tỏ vẻ là lắng nghe, là bắt đầu là người ta nghĩ rằng là bạn chắc chắn sẽ tham gia cái hoạt động đó, và người ta sẽ kiên trì thuyết phục bạn làm sao bằng được mới thôi. Và rất là mệt mỏi. Sau lần đó thì bắt đầu mình rút kinh nghiệm rồi. Lần sau thì có người đến mời mình đi chùa và muốn mình theo đạo Phật. Thì lúc đó mình mới bảo là không, mình theo đạo Chúa rồi. Thật ra thì mình không có đạo, nhưng mà mình nói như vậy để cho xong. Thôi mình theo đạo Chúa rồi. Thì họ bảo không sao, theo đạo Chúa cũng không sao, theo đạo Chúa vẫn có thể đi chùa được. Họ rất là kiên quyết thuyết phục mình cho bằng được là mình phải đi chùa, đến nỗi mà mình nghĩ rằng là có thể là mấy người này là người xấu hay sao mà kiên quyết phải bắt mình đi cho bằng được cái chùa của họ xem như thế nào. Thì mình từ chối, và họ liên tục làm phiền mình vào mỗi Chủ nhật. Và cứ khi mà họ làm phiền á, thì mình cũng không lẽ mình đi ra mình la người ta. Mình thì rất là hiền, rất là sợ, nên mình thường là mình ở trong nhà không ra. Và thường là bác hàng xóm kế bên ra, và thẳng thừng nói với họ, đuổi họ đi. Bác hàng xóm của mình là người Nhật. Và những cái cơ hội mà họ gặp được mình đó là họ sẽ bảo đừng có nghe bác hàng xóm của mày nói cái gì, mày đi theo tao đi vô chùa hả, là có thể cầu được nhiều thứ, rồi hả có thể giữ bình an cho mày, đừng có nghe lời hàng xóm của mày. Ôi ơi, thật tình là mình cảm giác như họ là người xấu vậy á. Nhưng mà mọi nơi đều có. Học sinh nè, những người nước ngoài mới sang nè, những người đi tu nghiệp sinh cũng vậy, đều bị tấn công theo kiểu này vào mỗi Chủ nhật. Nhưng mà dạo gần đây á, thì không thấy nữa, không biết là Chủ nhật này như thế nào đi nữa. Điều số 9 mà mình sắp chia sẻ với các bạn tiếp theo đây á, thì thật ra nó cũng không phải là một cú sốc văn hóa gì. Chẳng qua là nó là một cái điều ngạc nhiên, nhỏ nhỏ, vui vui, khá là thú vị khi mà mình đi dạy tiếng Anh cho người Nhật. Thì không biết các bạn như thế nào, chứ mình á, thì từ khi mà mình học tiếng Anh ở cái mức độ không ra gì cho đến bây giờ mức độ ổn ổn rồi á, thì có một cái là những cái thành ngữ, những cái quán ngữ, những cái cụm từ sử dụng rất là đặc trưng của tiếng Việt á, thì thường mình không có dịch qua tiếng Anh, bởi vì mình tạm mặc định trong đầu là có lẽ những cái từ này trong tiếng Anh không có đâu. Ví dụ như
người Việt chúng ta nói là cho chó ăn chè là hành động ói chẳng hạn, thì mình chẳng bao giờ dịch cái đó sang tiếng Anh để sử dụng tiếng Anh, bởi vì mình nghĩ là trong tiếng Anh không có đâu. Còn người Nhật á thì có một số cái khi mà họ suy nghĩ trong đầu như thế nào, những cái cách, những cái cụm từ thông dụng của họ như thế nào á, thì họ sẽ dịch ngay sang tiếng Anh, và nó rất là vui, rất là thú vị. Giống như một lần á, khi mà trời á thì khá là khô, và lúc đó thì da mặt của mình rất là mốc, và mình than với lại những cái người học của mình á là trời ơi dạo này khô quá, da mặt của tao nó mốc hết trơn rồi, nhìn cái mặt tao thấy gớm. Thì bắt đầu mấy người đó mới nói no, your face look like an egg. Lúc đó mình rất là mắc cười, mình không hiểu ủa tại sao người ta lại nói mặt mình giống như trái trứng là sao ta. Mình cũng không hiểu tại sao, mình cũng thấy như vậy là khen hay chê đây. Thì sau khi mà mình hỏi bằng tiếng Nhật á, thì họ mới chuyển sang tiếng Nhật, họ giải thích là cái này là khen đó. Thì ở trong tiếng Nhật á, họ cũng có một cái cách diễn giải khá là giống như tiếng Việt, giống như là khen mặt giống như trứng gà bóc chẳng hạn. Thì họ dùng cái từ đó là tamago hada, chỉ là da mặt giống như cái trứng gà mà luộc lên bóc ra thì cái da mặt nó láng, nó tốt. Thì trong tiếng Anh hoàn toàn không có cái đó. Ví dụ như tiếng Anh mà khi bạn khen người ta da mặt mà kiểu như da mặt đẹp dữ lắm thì cũng kiểu như là flawless thôi, giống như da mặt không có khuyết điểm, da mặt láng thôi, chứ không có mà so sánh da mặt với lại trái trứng. Thì trong tiếng Nhật có cái đó thì họ dịch ngay lập tức sang tiếng Anh và nói với mình, rất là mắc cười. Thêm một cái câu chuyện vui nữa là khi mà sinh nhật của mình á, khi mà mình nói với họ là hôm nay sinh nhật của mình á, thì mình nói với 3-4 người, thì cả 3-4 người đều nói với mình là congratulations. Và nó rất là mắc cười, bởi vì á, trong tiếng Anh thì khi mà bạn nói là hôm nay sinh nhật mình á, thì người ta sẽ nói là happy birthday, chứ đâu ai nói congratulations. Khi mà bạn đạt được một cái thành tích gì đó, được tăng lương, được tăng chức, hay là có được một cái thành tích tốt trong học tập chẳng hạn, thì người ta mới nói congratulations. Thì lúc đó mình mới hiểu ra tại vì trong tiếng Nhật mà khi mà sinh nhật thì người ta nói là omedetou. Thế là mọi người đúng rồi, tại vì tụi ta bình thường tụi ta nói là omedetou, nên bây giờ tụi ta dịch với tiếng Anh là congratulations. Họ suy nghĩ tiếng Nhật sao là họ sẽ dịch ra tiếng Anh như vậy, họ không có một cái mặc định trước như mình, là có lẽ những thứ đó trong tiếng Anh không có. Và mình rất là thích cái sự dũng cảm của họ khi mà nói tiếng Anh. Còn nữa, có một cụm từ mà có lẽ các bạn cũng muốn biết. Trong tiếng Nhật á, có một cụm từ gọi là panichi, là để chỉ những người đàn ông ở trong nhà mà chỉ mặc một cái quần cộc hoặc là một cái quần lót, không có mặc áo á. Thì cái kiểu mặc quần cộc không mặc áo giống như các ba, các anh, các chú của các bạn thôi, cũng không có gì là mới lạ. Nhưng mà khi mà mình đi dạy tiếng Anh á, thì khi mà hỏi là ở nhà thì các bạn thích mặc quần áo gì, thì nó có một cái cấu trúc trong tiếng Anh kiểu như là what's your favorite clothes at home chẳng hạn. Thì có rất là nhiều người nói pant one. Mà rất là bất ngờ, không hiểu pan one là gì, và sau đó họ giải thích cho mình là pan one có nghĩa là pan ichi, có nghĩa là only pan, chỉ mặc pan trên người thôi, không mặc những thứ khác. Thì họ cứ dịch đúng là trong tiếng Nhật họ gọi là pan ichi, thì họ dịch sang tiếng Anh là pant one. Cú sốc thứ 10 của mình á, thì chắc có lẽ là một số bạn thường hay theo dõi video clip của mình cũng biết là ở Nhật á, những cái ga tàu lớn thường tồn tại một vài những thanh niên bất hảo. Khi mà thấy các cô gái đẹp đi qua, hoặc là những cô gái chân dài chẳng hạn, thì họ sẽ tiến lại gần và hỏi là em hiện giờ đang làm công việc gì, bây giờ em có muốn đổi công việc không, anh có rất là nhiều những cái công việc thích hợp với em, có rất là nhiều tiền, em có muốn thử không. Thì đó là những người dụ gái nhà lành đi làm những công việc thuộc về khó nói nhỉ, thuộc về những cái ngành nghề mà nó khá là nhạy cảm, ví dụ như là đi quay phim cấp 3, hoặc là đi chụp hình tạp chí mát mẻ, hoặc là thậm chí là mời đi làm hành nghề mại dâm. Thì ở một số nơi ở Nhật Bản thì những cái ngành nghề đó nó vẫn tồn tại rất là thịnh vượng. Cũng không biết nói sao, nhưng mà thật sự là có tồn tại những người như vậy. Và ban đầu thì mình rất là bất ngờ, giống như là tại sao cảnh sát không hốt hết những cái loại người để đi, rõ ràng là họ làm ăn phi pháp như vậy. Nhưng mà các bạn cũng biết đó là ngành công nghiệp tình dục ở Nhật thì nó rất là phát triển, vì vậy nên những cái anh cò mồi đó thì xuất hiện rất là nhiều ở ga tàu. Đó mình nghĩ là những bạn nữ có chút nhan sắc á, thì khi mà sang Nhật thì nhớ cẩn thận những cái loại người này, nhất là những bạn mà muốn làm người mẫu chẳng hạn. Thì nếu thật sự các bạn muốn làm người mẫu hay là muốn đóng phim á, thì nên tìm những trang web đáng tin cậy ở trên mạng và xem coi là người ta nhận xét như thế nào về những trang web đó. Thì các bạn hãy đăng ký trên trang web, và nhiều khi là khi mà các bạn đến audition á, các bạn đến thử á, thì đến cái khu vực đó coi công ty như thế nào, coi tòa nhà ra sao, thì
nó an toàn hơn là nghe lời những cò mồi ở các ga tàu, bởi vì 99,9% họ không có ai là đàng hoàng hết á. Những đạo diễn mà thật sự muốn tìm một cái gương mặt mới cho tạp chí hay là tìm gương mặt mới cho những cái tác phẩm của mình á, thì thường họ không có đi ra ga tàu để tìm đâu. Thường là họ sẽ thông qua những cái sự giới thiệu của bạn bè, chứ không có phải như trong phim viễn vông mà họ đi ra ga tàu hay là bắt gặp một cô gái em đẹp quá, em có muốn tham gia vào dự án gì đó của tôi không, thì chuyện đó không có tồn tại, nên các bạn nhớ là cẩn thận. Vừa rồi là mình đã trình bày xong 10 cú sốc văn hóa tiếp theo của mình ở phần 2. Hy vọng là các bạn thấy nó thú vị và đón chờ xem tiếp những cú sốc văn hóa phần 3.